Mình đi khắp nơi quay pháo hoa cho mọi người và các bạn xem. Đây là làng mình. Đẹp dã man. Ô, hết sạch à? Từ từ, dừng đã. Điện thoại Samsung J5 của mình không chống được nước nhá mọi người nhá. Mưa to cái là đang đi xem pháo hoa giao thừa cái là điện thoại mà bị mưa cái là điện thoại mình chết luôn đấy. Từ sao khỏi quay clip luôn đấy. Nên mình quay nhanh về nhanh, không là điện thoại bị ướt. Quay nhanh về ngủ. Ui ôi, đẹp kìa. Ui. Ui. Wow. Đang đi lên dốc cái đỏ hồng. Ui, một dãy. Ui, lên xe nào. Đẹp hết tầm. Anh ơi, mua ẩn này. Hả? Mua ẩn này.